Buồn cười quá. Đấy. Em Phong đang bị nấc nè, em bị nấc bao nhiêu lần trong ngày luôn. Ngày xưa em ở trong bụng mẹ em cũng nấc nè. Bây giờ em cũng nấc nữa, bao giờ em mới hết nấc Phong ơi? Khó chịu không con? Để bà vuốt cho em như đỡ rồi đấy. Vuốt cho nhá, bà vuốt ngực vào. Ngáp rồi, vẫn còn à? Bà vuốt ngực nhá. Mẹ cho uống nước rồi cũng không đỡ nè. Cố lên con, sắp qua rồi. Bà vuốt ngực con nhá. Vẫn đang ngáp kìa. Vuốt ngực cho con nhá. Sắp đỡ rồi đấy. Thấy nhẹ đi rồi đấy. Vuốt ngực cho con nhá. Vuốt ngực cho con nhá. Còn gì mà